một điều mà tôi luôn giữ trong tim, dù cho cuộc sống có đưa tôi đến bao nơi xa xôi, dù cho bao bận rộn, xa cách kéo dài như thế nào, thì hình ảnh quê ngoại, cái nơi chôn rau cắt rốn vẫn mãi là chốn trở về dịu dàng nhất. Nhớ về quê ngoại, tôi nhớ cả những điều nhỏ bé, đơn sơ nhất mà đong đầy tình cảm và thương yêu. Như cái cảm giác đi theo ngoại bẻ dừa uống tại chỗ, một kỷ niệm tuổi thơ giản dị nhưng thiêng liêng đến mức mỗi khi nhớ lại, lòng tôi như được vỗ về, nhẹ nhàng và ấm áp. Tôi còn nhớ những ngày hè nóng bức ở quê ngoại, khi ánh nắng như muốn thiêu đốt mọi vật trên cánh đồng, thì hàng dừa sim đứng hiên ngang giữa trời xanh như những người lính canh giữ bình yên cho làng quê. Dừa sim không chỉ là cây trái đơn thuần, mà với tôi, chúng như những người bạn lớn lên cùng chứng kiến những tháng năm tuổi thơ hồn nhiên bên ngoại. Quê ngoại tôi là một làng quê nhỏ bé, không rộn ràng náo nhiệt nhưng lại chan chứa hương vị mộc mạc của đồng ruộng và tình người. Con đường đất đỏ quen thuộc dẫn tôi về bên ngoại, những bụi cây xanh rợn bên lối đi, tiếng ve kêu râm ran, cùng tiếng lá dừa xào xạc trong gió như hòa thành một bản nhạc quê nhà không bao giờ phai. Mỗi lần trở về, tôi đều háo hức như được trở về nơi bình yên nhất trên đời. Ngoại tôi, một người phụ nữ với mái tóc bạc phơ và làn da rám nắng bởi nắng gió miền Tây, vẫn nhẹ nhàng đón tôi với nụ cười hiền hậu. Đôi bàn tay chai sạn của ngoại, từng thớ thịt gầy guộc, vẫn mạnh mẽ, kiên cường như chính cuộc đời ngoại đã trải qua. Ngoại không chỉ là người giữ lửa cho gia đình, mà còn là người truyền dạy cho tôi những bài học quý giá về cuộc sống, về tình thương, về sự kiên trì và chân thành. Một trong những kỷ niệm thân thương nhất là những chiều tôi theo ngoại đi ra vườn dừa sim. Ngoại thường nói, dừa sim mát lắm, con ơi, uống một ngụm nước dừa này là hết khát ngay. Tôi vẫn nhớ rõ những lần ngoại dùng con dao nhỏ, khéo léo bẻ từng trái dừa trên cây cao rồi trao cho tôi. Cảm giác bứt từng trái dừa tươi, rồi uống ngay từng giọt nước ngọt lành, mát rượi, giữa bầu trời trong xanh và tiếng chim ríu rít, là những khoảnh khắc khiến tôi biết yêu thêm mảnh đất này. Uống dừa sim tại chỗ, không phải là chỉ để giải khát, mà đó là lúc tôi cảm nhận sâu sắc sự gắn bó, gần gũi với quê hương và người thân. Vị nước dừa ngọt thanh như chứa đựng cả sự dịu dàng, ấm áp của ngoại, của đất trời miền Tây. Những giọt nước dừa mát lành ấy như muốn kể cho tôi nghe câu chuyện của đồng ruộng, của con người, của lịch sử và truyền thống. Tôi nhớ mình đã từng ngồi dưới gốc dừa, bên cạnh ngoại, nhìn những tán lá xanh rung rinh trong gió, cảm nhận từng làn hơi mát phả lên da thịt, thấy lòng bình yên đến lạ. Tiếng cười nói của ngoại, tiếng chim chóc và tiếng gió hòa quyện như một bài ca quê hương nhẹ nhàng, mượt mà. Tôi như được trở về với chính mình, với nguồn cội thật sự của đời mình. Cảm giác được uống nước dừa tại chỗ bên ngoại, dưới những tán lá xanh rợp bóng, là trải nghiệm không thể nào quên. Đó không chỉ là khoảnh khắc của sự mát lành, mà còn là minh chứng cho tình thương bao la, cho sự đùm bọc và sự quan tâm hết mực mà ngoại dành cho tôi. Mỗi giọt nước dừa như lời nhắn nhủ, dù con đi đâu, quê ngoại vẫn luôn đợi con trở về. Xa quê, giữa bộn bề cuộc sống ở đất khách, những hình ảnh ấy lại càng trở nên quý giá hơn bao giờ hết. Tôi nhớ những buổi chiều nằm dài dưới gốc dừa sim, tay cầm trái dừa mát lạnh, nghe ngoại kể chuyện xưa, nghe tiếng nước sông chảy nhẹ, nghe hương đồng nội lan tỏa trong gió. Những lúc ấy, tôi cảm nhận được sự bình yên trong tâm hồn, một thứ bình yên mà chỉ có quê nhà mới có thể cho tôi. Tôi biết, có những thứ chỉ khi ta rời xa mới thấy trân quý hơn bao giờ hết. Quê ngoại không chỉ là nơi chôn nhau cắt rốn, mà còn là nơi chứa đựng cả tâm hồn, ký ức và tình cảm sâu sắc. Dừa sim, với tôi, không chỉ là trái cây, mà còn là biểu tượng của sự gắn bó bền chặt giữa người với người, giữa con người với thiên nhiên, và giữa ta với quê hương đất nước. Dù có đi đâu, có bôn ba thế nào, trong tim tôi vẫn luôn khắc khoải hình ảnh ngoại, hình ảnh những hàng dừa sim nghiêng mình đón nắng, hình ảnh những buổi chiều cùng ngoại bẻ dừa uống ngay tại chỗ. Mỗi lần nhớ về những điều giản dị ấy, tôi lại thấy lòng mình dịu lại, cảm nhận được sức sống và tình yêu quê hương như ngấm vào từng hơi thở. Tôi thường nghĩ, những người con xa xứ như tôi, có lẽ đều mang trong mình một miền ký ức mơ màng về quê hương, về ngoại, về những trái dừa sim mát lành và những buổi chiều bắt cá dưới bóng dừa. Ký ức ấy sẽ mãi là ngọn đèn sáng dẫn đường cho chúng ta, dù có ở phương trời nào, cũng không quên được chốn cũ, con người xưa. Về quê ngoại, uống dừa sim tại chỗ không chỉ là chuyện của một bữa giải khát đơn thuần, mà đó còn là một trải nghiệm cảm xúc, là cuộc hành trình trở về với cội nguồn, với tình thân thương và sự bình yên sâu thẳm nhất trong tâm hồn. Tôi hy vọng những ai đang ở xa quê, khi đọc những dòng này, sẽ tìm thấy cho mình một chút hơi ấm, một chút an ủi để nuôi dưỡng tâm hồn, để giữ lấy niềm tin và sức mạnh trên hành trình xa xứ. Và rồi một ngày nào đó, ta sẽ lại được về bên ngoại,
lại được ngồi dưới bóng dừa, lại được bẻ dừa uống tại chỗ, để thấy mình như trở về với chốn bình yên nhất trên đời. Quê ngoại, với tôi, là thế đấy, giản dị nhưng sâu sắc, bình thường nhưng lại thiêng liêng vô cùng. Và những trái dừa sim mát lành ấy sẽ mãi là sợi dây nối liền lòng tôi với mảnh đất thân thương, dù cho tôi có đi đến đâu, làm gì đi nữa. Khi cuộc sống đưa ta rời xa quê hương, mọi thứ bỗng trở nên mong manh và giá trị của những kỷ niệm giản dị ngày xưa càng được nâng niu hơn bao giờ hết. Với tôi, ký ức về những buổi chiều theo cậu đi bắt cá dưới bóng dừa sim là một trong những khoảnh khắc thiêng liêng nhất. Đó không chỉ là một trò chơi của tuổi thơ, mà còn là bài học về sự gắn bó với thiên nhiên, về tình thân và về sức mạnh của những phút giây bình yên trong cuộc sống. Quê ngoại tôi nằm bên bờ con sông nhỏ, nơi mà dòng nước trong vắt nhẹ nhàng uốn lượn qua từng thửa ruộng xanh mướt, bên những rặng dừa sim mát rượi. Bóng dừa là một phần không thể thiếu của làng quê, như những người bạn lớn luôn dang rộng vòng tay che chở cho mọi người. Những ngày hè nắng gắt, bóng dừa trở thành điểm đến quen thuộc cho chúng tôi, nơi để nghỉ ngơi, để nghe chim hót, để trò chuyện và đặc biệt là để bắt cá. Cậu tôi, người anh họ lớn hơn tôi vài tuổi, luôn là người hướng dẫn tôi từng bước. Cậu không chỉ là bạn đồng hành mà còn là người thầy, người bạn lớn trong những ngày tháng tuổi thơ. Mỗi khi đến mùa nước lên, khi những con cá nhỏ bơi lội dưới bóng dừa, cậu lại rủ tôi đi cùng để học cách bắt cá, để khám phá sự kỳ diệu của thiên nhiên và để tận hưởng những giây phút yên bình hiếm có. Tôi còn nhớ rõ cái cảm giác háo hức khi cậu gọi, "Nào, đi theo tôi bắt cá thôi." Giọng nói rộn ràng và đầy nhiệt huyết ấy luôn khiến lòng tôi tràn ngập niềm vui. Chúng tôi đi bộ qua những con đường mòn quanh co, đi qua những cánh đồng lúa xanh tươi, mùi đất ẩm thoang thoảng trong không khí, cùng tiếng côn trùng kêu râm ran làm nền cho một bản giao hưởng tự nhiên không thể nào quên. Khi đến gần bờ sông, nơi những thân dừa sim to lớn vươn cao vươn mình soi bóng xuống mặt nước, không khí dường như dịu mát hẳn. Bóng mát của những tán lá rộng tạo nên một mái che tự nhiên, khiến cho cái nóng của mùa hè như được dịu đi phần nào. Mặt nước lặng lẽ phản chiếu ánh nắng lung linh, nơi những đàn cá nhỏ lấp ló bơi lội dưới đáy. Cậu tôi nhanh nhẹn lấy trong giỏ ra chiếc rổ nhỏ và một chiếc lưới tự làm, còn tôi thì háo hức chuẩn bị đôi tay nhỏ bé của mình để bắt đầu cuộc chơi. Cậu chỉ cho tôi cách đặt rổ sao cho cá dễ bị bắt nhất, cách di chuyển nhẹ nhàng để không làm cá hoảng sợ, cách quan sát mặt nước để nhìn thấy từng chuyển động nhỏ của đàn cá. Cảm giác khi lần đầu tiên tôi bắt được con cá nhỏ dưới bóng dừa thật khó tả. Nó mềm mại, ướt át và lấp lánh như những viên ngọc nhỏ. Tôi nhìn nó trong tay với niềm tự hào và hạnh phúc vô bờ. Cậu tôi cười và nói, "Con cá này là món quà của thiên nhiên dành cho con. Giữ gìn nó, trân trọng nó như chính quê hương mình." Bắt cá không chỉ đơn thuần là trò chơi, mà là một cách để tôi hiểu hơn về sự sống, về thiên nhiên và về những giá trị bền vững. Tôi học được sự kiên nhẫn khi phải chờ đợi từng khoảnh khắc cá xuất hiện, học được sự nhẹ nhàng khi di chuyển từng bước chân, và quan trọng nhất, tôi học được tình yêu và sự biết ơn dành cho mảnh đất quê hương. Những buổi chiều ấy, sau khi đã bắt được đủ cá, chúng tôi thường ngồi dưới gốc dừa, nghỉ ngơi và thưởng thức những trái dừa sim tươi mát mà ngoại đã chuẩn bị sẵn. Cảm giác mát lạnh của nước dừa cùng tiếng cười giòn tan của cậu và tôi đã tạo nên những ký ức không thể nào quên. Tôi vẫn nhớ mùi thơm dịu dàng của lá dừa, vị ngọt thanh của nước dừa và cả ánh mắt hiền từ của cậu khi nhìn tôi. Có lần, khi trời bắt đầu chuyển dần sang hoàng hôn, cảnh vật như được nhuộm một màu vàng ấm áp, chúng tôi vẫn chưa muốn về. Cậu nói rằng, cảnh hoàng hôn bên dòng sông dưới bóng dừa mới thực sự là lúc đẹp nhất của quê hương. Tôi im lặng, ngắm nhìn những tia nắng cuối cùng chiếu xuống mặt nước, nghe tiếng sóng nhẹ vỗ bờ và cảm nhận sự bình yên lan tỏa trong lòng. Xa quê, những hình ảnh ấy luôn là nguồn động lực và lại chốn đi về trong tâm hồn tôi. Mỗi lần nhớ về, tôi như được trở lại tuổi thơ, trở lại những ngày tháng an lành bên ngoại, bên cậu và bên những trái dừa sim mát lành. Có lẽ, đối với những người con xa xứ, ký ức về những buổi chiều bắt cá dưới bóng dừa không chỉ là câu chuyện của riêng tôi. Đó là câu chuyện chung của bao thế hệ, là câu chuyện về sự gắn bó, về tình yêu quê hương và về niềm tin không bao giờ tắt trong tim mỗi người. Tôi luôn mong một ngày được trở về, lại đi theo cậu, lại bắt cá dưới bóng dừa, lại ngồi bên nhau uống nước dừa mát lành, để thấy mình như chưa bao giờ rời xa quê ngoại thân thương. Và dù có đi đâu, làm gì, tôi cũng sẽ luôn giữ trong tim hình ảnh những buổi chiều bình yên ấy, hình ảnh của quê hương, của gia đình, của tình yêu thương đong đầy.
Dưới bóng dừa xi mát rượi, bên tiếng nước sông chảy nhẹ nhàng, tôi chợt nhận ra rằng quê ngoại không chỉ là một miền đất, mà còn là một phần không thể tách rời trong tâm hồn mỗi người. Những buổi chiều theo cậu bắt cá, những giây phút ngồi bên nhau nhâm nhi nước dừa ngọt liệm, chính là những khoảnh khắc giản dị nhưng sâu sắc nhất, làm nên nhịp đập của trái tim và hơi ấm của tình thân. Bạn có bao giờ nhớ về những khoảnh khắc bình yên như vậy ở quê nhà chưa? Những ký ức giản đơn ấy, dù xa cách, vẫn luôn là nguồn sức mạnh và sự an ủi lớn lao trong lòng mỗi người xa xứ. Dù cuộc đời có đưa ta đi xa đến đâu, dù bao năm tháng có trôi qua, hình ảnh quê ngoại với bóng dừa, con cá, tiếng cười và tình yêu thương ấy vẫn luôn hiện hữu trong tâm trí, dẫn lối cho ta trên mọi hành trình. Hãy chia sẻ với tôi những ký ức đẹp nhất về quê hương của bạn nhé. Quê hương, với tất cả những điều giản dị ấy, là nơi ta luôn muốn trở về, là chốn bình yên để gửi gắm những ước mơ và là ngọn lửa cháy mãi trong lòng người xa xứ như chúng ta.